Một lần nữa xin có cơ hội giới thiệu đến quý vị và các bạn ở khắp mọi miền Tổ quốc đôi loa Sirvin Vega AT10 của Mỹ. Quý vị và các bạn thân mến, rất nhiều clip trước đây, Cương Audio Lai Châu đã giới thiệu chi tiết dòng sản phẩm này. Hôm nay một đôi loa đẹp nữa hiện hữu tại cửa hàng âm thanh vàng của Cương Audio Lai Châu. Xin trân trọng giới thiệu để quý vị và các bạn có điều kiện thẩm âm phương án phối ghép đôi loa này với chiếc âm ly Pioneer 7825 mã của Nhật Bản. Thương người từng chót muôn phương, ngồi nghe tiếng súng rộng trường. Em ơi, anh biết yêu thương em lần đầu khi bước chân em qua nhịp cầu vườn cầu thơm ngát đóa hoa cầu. Em dành ngày về thăm nhau, cầu tre anh chấp mỗi gian lao cho mình đừng phụ lòng. Quý vị và các bạn có nhu cầu mua những dòng sản phẩm này, vui lòng gọi điện cho Cương Audio Lai Châu 0918 099 388, giao hàng toàn quốc. Quý vị thân mến, tôi đang ghép đôi loa Sirvin Vega AT10 với chiếc âm ly Pioneer 7825 mã, chiếc đầu CD rất gấu của Denon 1650GL và đặc biệt có sử dụng chiếc lọc xì JVC M770. Dòng loa Sirvin Vega AT10 có sử dụng bát đường kính 25 chép titan, có hai vi tinh chỉnh. Đây là dòng loa thiên về thể hiện những chất âm tinh tế. Sớm đón chim xa bên bờ ảo đầy hương hoa, lời thương sao mới tối hôm qua khi tình đồng đường đành xa, lời thương sao mới tối hôm qua khi tình đồng đường đành xa, lời thương sao mới tối hôm qua. Mọi chi tiết xin liên hệ Cương Audio Lai Châu 0918 099 388, giao hàng toàn quốc.